bạn, hôm nay mình xin hướng dẫn các bạn cách tạo trò chơi bằng AI trí tuệ nhân tạo thông qua tính năng Canva Code. Chắc hẳn các bạn đều biết đến Canva như một công cụ thiết kế đồ họa cực kỳ nổi tiếng. Nhưng bạn có biết, giờ đây chỉ cần vài câu lệnh đơn giản, bạn đã có thể yêu cầu Canva tự động tạo ra các trò chơi tương tác mà không cần biết lập trình hay thiết kế. Những trò chơi các bạn thấy sau đây đều được tạo bằng Canva, nhanh chóng chỉ trong vài phút thực hiện. Ví dụ đây là trò chơi toán học ôn tập về chủ đề dấu hiệu chia hết. Trò chơi có câu trắc nghiệm, khi trả lời đúng hay sai sẽ có hiện giải thích đáp án. Xen kẽ là trò chơi kéo thả phân loại các số vào các nhóm chia hết cho 2, 3, 5 hay 9. Bạn thậm chí còn có thể bật mở chuyển đổi chế độ ban ngày và ban đêm để giúp mắt dễ chịu hơn khi chơi. Còn đây là trò chơi học từ vựng tiếng Anh theo chủ đề trái cây và rau củ, cũng có câu hỏi trắc nghiệm và câu hỏi kéo thả ghép tên tương ứng. Khi chọn đáp án đúng, màn hình có hiệu ứng sao rơi để chúc mừng và có hiện thông tin bổ sung về các loại trái cây rau củ đó. Học sinh có thể chơi nhiều lần để sưu tầm các huy hiệu thành tích và thậm chí cũng có thể mở chế độ học tập để tra cứu, xem nghĩa của từ, nghe phát âm. Còn đây là trò chơi cho môn ngữ văn, phân loại các tác phẩm văn học trong chương trình trung học phổ thông. Học sinh kéo thả các tác phẩm vào các nhóm khuynh hướng văn học. Sau khi phân loại đúng sẽ hiện hộp thoại giới thiệu về tác phẩm, cùng lựa chọn trả lời câu trắc nghiệm lấy điểm thưởng về tác phẩm đó. Kết thúc trò chơi sẽ có hiệu ứng chúc mừng. Một ví dụ khác là trò chơi phi hành gia nhí, khám phá các hành tinh trong hệ mặt trời với 3 vòng chơi nhỏ, bắt đầu với các câu trắc nghiệm đặc điểm của hành tinh. Sau đó là vòng chơi củng cố bằng cách kéo thả các đặc điểm nổi bật của hành tinh vào đúng tên hành tinh tương ứng. Vòng chơi thứ ba là kéo thả để sắp xếp thứ tự các hành tinh theo quy luật khoảng cách từ mặt trời từ gần đến xa nhất. Còn đây là trò chơi ôn tập kiến thức khoa học. Bạn có thể chọn lĩnh vực chủ đề khoa học muốn chơi, sau đó trả lời các câu hỏi trắc nghiệm và ghép cặp. Đặc biệt là trò chơi còn có chế độ từ điển thuật ngữ cho học sinh vừa chơi vừa tra cứu lại kiến thức đã học. Tiếp theo đây là trò chơi trí thông minh nhận biết quy luật dành cho trẻ em. Trẻ nhận biết quy luật của chuỗi hình ảnh và điền vào ô khuyết theo quy luật đó. Bạn có thể yêu cầu tạo mức độ khó phù hợp cho nhiều độ tuổi khác nhau. Còn đây là trò chơi lật hình tìm cặp. Thay vì tìm cặp hình theo kiểu chơi truyền thống, bạn có thể cho chơi lật tìm cặp chữ và hình tương ứng. Cũng có thể đổi chủ đề theo nội dung mà bạn muốn chơi để ôn tập. Và đây nữa là trò chơi đoán bóng con vật dành cho trẻ mầm non. Như bạn thấy, qua tất cả các ví dụ vừa rồi đều được thực hiện bởi công cụ đó là Canva Code. Không cần phải có kiến thức lập trình, thậm chí chưa cần có nội dung chơi đầy đủ. Canva vẫn giúp bạn nhanh chóng biến ý tưởng của bạn thành một trò chơi hấp dẫn, thú vị với bất cứ nội dung chơi, môn học hay lĩnh vực nào, với thao tác chơi khá đa dạng. Nếu bạn cảm thấy hứng thú muốn tạo trò chơi như vậy, hãy tiếp tục theo dõi, mình sẽ hướng dẫn bạn từng bước cách làm ngay bây giờ. Điều đầu tiên bạn cần có đó là prompt tạo trò chơi. Prompt là yếu tố quan trọng nhất để tạo được trò chơi hoàn thiện đầy đủ tính năng. Câu hỏi đầu tiên của nhiều người sẽ là xin mẫu prompt, đúng không nè? Mình thì không thích sự phụ thuộc prompt mẫu như vậy, nên mình muốn hướng dẫn các bạn cách tư duy tạo prompt để tự tạo prompt, chứ không phải là bị phụ thuộc vào mẫu có sẵn hay phải đi xin prompt từ người khác. Vì nếu có được các prompt mẫu như thế này, nhưng bạn vẫn sẽ bối rối, vì giờ nếu muốn làm trò chơi theo nội dung hay môn học của bạn, thì bạn băn khoăn không biết chỉnh sửa lại nó như thế nào. Thực ra, Canva vẫn có thể tạo ra trò chơi cho bạn, ngay cả khi bạn đưa những yêu cầu rất đơn giản và chung chung. Ví dụ như bạn thấy ở đây, mình chỉ nói ý tưởng rất chung chung là tạo trò chơi tương tác về phân loại động vật sống dưới nước, trên cạn và trên không dành cho trẻ mầm non. Và đây là trò chơi Canva đã tạo ra. Kết quả cũng tạm ổn, nhưng kết quả này có thể là hên xui, vì khi bạn nhập prompt đơn giản thiếu cụ thể như vậy, sẽ hên xui theo cách Canva AI tự suy luận ý tưởng của bạn. Có thể sẽ có một số lỗi hay một số tính năng chưa như bạn mong muốn. Vậy nên giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn các mẹo để tự biến ý tưởng của bạn thành prompt tối ưu nhé. Mẹo thứ nhất, sau rất nhiều thử nghiệm thì mình rút ra được công thức prompt để tạo game cho Canva tối ưu nên có các thông tin như mẫu sau. Đó là nêu nội dung hay mục tiêu chơi, đối tượng người chơi là ai hay độ tuổi,
nhiệm vụ chơi hay số câu hỏi dạng câu hỏi, các yêu cầu về giao diện và các tính năng tương tác phản hồi khi chơi. Bạn có thể yêu cầu thêm các tính năng khác tùy theo bạn mong muốn. Tuy nhiên, bạn lưu ý Canva sẽ không xử lý hiệu quả nếu bạn đưa một prompt quá dài, quá nhiều yêu cầu. Vậy nên hãy bắt đầu với một prompt cơ bản, rồi sau đó yêu cầu bổ sung thêm tính năng sau. Ở phần mô tả của video mình sẽ để link rất nhiều ví dụ prompt cụ thể cho bạn tham khảo và copy, đặc biệt là mẫu công thức prompt. Các phần in nghiêng tô đỏ trong công thức là những thông tin bạn cần tự điền vào. Nhưng ví dụ giả dụ như bạn có ý tưởng rồi nhưng lười điền vào prompt mẫu này đi, thì bạn có thể dùng công cụ mà mình đã tạo sẵn ở đây. Link công cụ mình sẽ chia sẻ ở phần mô tả của video nhé. Mở công cụ này lên, bạn chỉ cần điền vài thông tin cơ bản, sau đó nó sẽ tạo prompt luôn cho bạn copy. Còn nếu như thậm chí là bạn lười luôn cả điền thông tin ở đây, thì bạn có thể dùng tính năng trợ lý của mình để ghi ý tưởng chung của bạn. Công cụ sẽ tự phân tích và tự điền vào hết các mục thông tin, rồi tự viết lại thành prompt cho bạn luôn đó. Rồi như vậy đã có mẫu prompt tham khảo, mình cũng sẽ gửi tặng các bạn file prompt với rất nhiều ví dụ. Còn làm sẵn công cụ tạo prompt cho các bạn luôn rồi nè. Vậy thì bạn đã sẵn sàng tạo prompt và bắt đầu thực hành với mình chưa? Chuẩn bị sẵn prompt của bạn rồi chúng ta đến bước tiếp theo nha. Giờ các bạn mở Canva lên. Mình sẽ không hướng dẫn về cách đăng ký tài khoản hay thao tác quá cơ bản nữa. Nếu cần thì bạn xem video này của mình dành cho người mới bắt đầu nha. Ở trang chủ của Canva, bạn chọn vào thẻ Canva AI hoặc là truy cập trang web canva.com/AI nha. Sau đó bạn chọn viết code cho tôi, bật nó lên. Bên dưới sẽ là các ý tưởng mà Canva gợi ý cho bạn biết Canva Code có thể làm được gì cho bạn. Một tên cuộc trò chuyện gần đây là các lần bạn yêu cầu Canva viết code cho bạn. Sau này bạn bấm vào xem tất cả thì có thể xem lại lịch sử tất cả các trò chơi đã từng tạo bằng Canva AI nha. Rồi giờ bạn chỉ cần copy prompt câu lệnh mà bạn đã tạo được để dán vào đây thôi. Ví dụ như mình sẽ chọn copy câu lệnh này để tạo một trò chơi toán học với bối cảnh và tình huống trò chơi là đi siêu thị mua hàng. Trò chơi có câu trắc nghiệm, xen kẽ các câu hỏi kéo thả để phân loại. Mình cũng đã dặn dò các yêu cầu về giao diện và tính năng tương tác của trò chơi. Prompt của trò chơi này bạn có thể lấy trong file mình gửi để bạn tham khảo. Bạn lấy file ở phần mô tả của video nha. Copy prompt và dán vào đây. Giờ bạn bấm Enter. Ngay sau đó, Canva sẽ chạy phần lập trình để tạo trò chơi cho bạn. Bạn không cần quan tâm các mã code này mà chỉ cần đợi chút xíu. Thời gian chờ có thể trong một vài phút. Đây rồi, quá trình tạo game đã thực hiện xong. Ở giao diện bên phải màn hình bạn có thể bấm chơi thử trò chơi luôn nhé. Trò chơi bắt đầu với câu hỏi trắc nghiệm tính tổng các món cần mua. Có hiệu ứng phản hồi khi bạn chọn đúng hoặc sai. Ngoài dạng trắc nghiệm là các câu hỏi kéo thả, với thử thách chơi là kéo thả bỏ hàng vào giỏ sao cho đúng yêu cầu về mức ngân sách đang có. Các câu hỏi cũng đã được tăng dần độ khó lên sau mỗi lượt chơi. Trò chơi cũng có vẻ ổn rồi đó, nhưng bạn luôn có thể yêu cầu Canva thay đổi hay sửa lại trò chơi theo ý của bạn. Giờ ví dụ như mình yêu cầu Canva trang trí lại trò chơi bằng emoji cho sinh động và thiết kế cho mình một trang chủ trò chơi thật bắt mắt với các nút bấm bắt đầu và hướng dẫn cách chơi. Bạn chờ một chút cho Canva lập trình lại trò chơi. Và đây là tóm tắt những sửa đổi mà Canva đã thực hiện cho bạn. Nhìn qua bên phải, giờ bạn thấy trò chơi đã có một trang chủ mới. Trước khi bấm bắt đầu chơi, có thể bấm ở đây xem hướng dẫn cách chơi, chi tiết. Nội dung trò chơi vẫn như cũ, nhưng đã được cải thiện về giao diện và trang trí đẹp mắt hơn rồi đó. Rồi giờ ví dụ bạn vẫn chưa hài lòng về màu sắc hay hình nền trò chơi còn bị đơn điệu. Vậy thì bạn cứ tiếp tục ra lệnh cho Canva là tôi muốn có phông nền trò chơi đẹp, có họa tiết. Bạn chờ một chút và thế là Canva đã đổi hình nền trò chơi cho bạn. Như bạn thấy, bạn muốn thay đổi gì thì cứ nói với Canva thực hiện cho bạn nha. Nhưng ví dụ như bạn muốn trò chơi sẽ hấp dẫn hơn, nhưng cũng không biết cụ thể nên thêm tính năng hay nội dung gì bây giờ nữa. Vậy thì mẹo rất hữu ích của mình là bạn hãy luôn hỏi Canva như sau. Bạn có đề xuất gì để cải tiến và hoàn thiện trò chơi cho hấp dẫn hơn không? Khi đó Canva sẽ tự phân tích lại trò chơi và trả lời bạn với một loạt gợi ý cải tiến về giao diện, hiệu ứng, nội dung chơi như sau. Bạn đọc qua thấy ý nào hay và hợp lý, bạn có thể yêu cầu Canva thực hiện ngay luôn. Tuy nhiên bạn lưu ý đừng yêu cầu chỉnh sửa một lúc quá nhiều ý,
chỉ nên yêu cầu 1 đến 3 cải tiến thôi, nhiều quá Canva dễ bị lỗi hoặc không chạy được. Ví dụ từ gợi ý của Canva, mình chọn 2 nội dung cải tiến. Một là để phát triển trò chơi phong phú hơn về nội dung, mình muốn có thêm nội dung chơi tính tiền giảm giá theo phần trăm khuyến mãi và thực hành tính tiền lẻ khi thối tiền cho khách hàng. Đó là về nội dung chơi. Còn về hình thức, mình muốn có thêm hiệu ứng pháo hoa hay sao rơi khi trả lời đúng nữa. Bấm Enter để Canva thực hiện lập trình lại trò chơi và đợi một chút. Rồi đây là trò chơi mới của mình. Ngoài hiệu ứng khi trả lời đúng, trò chơi đã có thêm nội dung chơi mới là thực hiện tính toán về phần trăm, tính tiền tiết kiệm được hay tiền phải trả sau khuyến mãi giảm giá. Rồi thực hiện phép tính trừ với nội dung chơi thối tiền thừa cho khách mua hàng. Các nội dung chơi tính tổng tiền các món hàng cần mua hay kéo thả bỏ hàng vào giỏ tùy theo ngân sách yêu cầu thì vẫn như cũ. Như vậy rất nhanh chóng bằng Canva, bạn đã tạo được một trò chơi tích hợp rất nhiều kỹ năng toán học cho trẻ em vào tình huống quen thuộc và sinh động, đó là đi siêu thị. Giờ để bạn rõ hơn về cách tạo trò chơi với Canva, chúng ta cùng xem qua một vài ví dụ nữa nha. Trong danh sách prompt tham khảo, mình sẽ chọn thử một prompt nữa, đó là tạo trò chơi ôn tập kiến thức khoa học dành cho trẻ em. Prompt này hơi dài một chút so với template mình giới thiệu các bạn vì mình đã định hướng cụ thể nội dung mình muốn có trong trò chơi. Nhưng không sao hết, bạn cứ copy prompt đã có, rồi quay lại Canva, chọn viết code cho tôi, rồi dán prompt vào đây. Bấm chạy để Canva chạy lập trình. Bạn chờ một chút nha. Không quá lâu sau, trò chơi đã hoàn thành. Giờ như bạn thấy, bạn có thể bấm chơi thử luôn. Trò chơi bắt đầu với các câu trắc nghiệm. Nối tiếp là phần chơi kéo thả ghép cặp. Cũng khá là ok rồi, nhưng phần nội dung câu hỏi hơi ít, nên mình sẽ ra lệnh cho Canva là hãy bổ sung thêm nội dung chơi. Kinh nghiệm của mình là ngay từ đầu bạn đừng bắt Canva tạo nhiều câu hỏi vào vòng chơi quá, nó sẽ chạy rất lâu và dễ bị lỗi. Bạn cứ tạo trò chơi với số lượng câu hỏi ít thôi. Khi đã có trò chơi rồi thì nhắc nó tạo thêm câu hỏi hay vòng chơi thì sẽ hiệu quả hơn đó. Rồi giờ Canva đã chạy xong. Như bạn thấy bây giờ trò chơi đã bổ sung thêm nhiều chủ đề, nội dung chơi mới. Khi bấm bắt đầu chơi, bạn có thể chọn nhóm nội dung muốn chơi và ôn tập, hay chọn chủ đề ngẫu nhiên. Mình rất thích tính năng mới nâng cấp về nội dung này đó. Rồi giờ bạn có nhóm mẹo, mình đã chỉ bạn ở ví dụ tạo trò chơi trước là làm sao để nâng cấp trò chơi cho xịn sò hơn khi mà bạn cũng không biết phải nói Canva chỉnh sửa gì thêm không. Đó là hãy hỏi chính Canva với câu lệnh như sau. Bạn có đề xuất gì để cải tiến và hoàn thiện trò chơi cho hấp dẫn hơn không? Ngay lập tức Canva sẽ tự phân tích lại trò chơi và đưa ra một loạt đề xuất cải tiến trò chơi cho bạn. Như mình đã dặn, bạn đọc thấy đề xuất nào hay ho thì bạn hãy yêu cầu Canva thực hiện luôn. Nhưng nhớ đừng yêu cầu quá nhiều thứ cùng một lúc nha, nó sẽ dễ bị lỗi lắm. Ví dụ sau khi đọc ý tưởng của Canva thì mình chọn trước 2 tính năng nâng cấp, đó là thêm từ điển thuật ngữ và chế độ tối Dark Mode. Sau đó bấm chạy. Chờ một lúc. Giờ xem thử trò chơi đã thay đổi như thế nào nha. Các câu hỏi trò chơi trắc nghiệm và kéo thả thì vẫn như cũ. Nhưng giờ ở đây đã có thêm nút chức năng mới là từ điển. Khi bấm vào sẽ hiện ra một công cụ từ điển tra cứu các thuật ngữ khoa học có trong trò chơi để học sinh vừa chơi vừa ôn tập lại các khái niệm đã học. Tính năng này rất là hữu ích luôn phải không nào? Ngoài ra tính năng chế độ tối cũng đã được thực hiện. Khi bật mở tính năng này lên, toàn bộ giao diện sẽ chuyển đổi sang chế độ màu tối hơn để bảo vệ mắt của trẻ khi chơi vào buổi tối hay điều kiện ánh sáng thấp. Rất là chuyên nghiệp luôn đúng không? Tóm lại như bạn thấy đó, ngoài việc cấp prompt tối ưu thì việc bạn tiếp tục giao tiếp với Canva để tiếp tục chỉnh sửa, nâng cấp trò chơi cho bạn là rất quan trọng. Bạn lưu ý là nếu gặp trường hợp trò chơi tạo ra quá nhiều lỗi, dù prompt của bạn rất hợp lý rồi và bạn nhắc Canva sửa mãi mà không được, thì hãy mạnh dạn tạo lại trò chơi từ đầu. Chẳng hạn như bạn thấy ở đây, cùng sử dụng một prompt nhưng mỗi lần nhập vào, Canva Code có thể lập trình ra một trò chơi hơi khác nhau chút về giao diện và nội dung câu hỏi. Nên nếu nhắc Canva sửa lỗi không được thì cứ tự tạo lại một trò chơi mới từ đầu luôn nha. Một lỗi nữa cũng khá phổ biến khi tạo trò chơi với Canva, đó là lỗi hình ảnh. Ví dụ như trò chơi này, Canva đã tạo ra hình minh họa con vật rất là xấu và kỳ. Lỗi này là do Canva dùng cơ chế tự tạo hình ảnh vector SVG, nên khi gặp lỗi này, bạn hãy nhắc Canva dùng hình ảnh emoji để thay thế.
Dạng emoji là hình ảnh tối ưu cho các ứng dụng lập trình của Canva hay Gemini. Còn nếu bạn muốn dùng các hình ảnh từ nguồn của bạn hay bên ngoài thì Canva và Gemini sẽ đáp ứng rất hạn chế yêu cầu đó nha. Qua hai ví dụ tạo trò chơi vừa rồi và cả các mẹo và các lưu ý để sửa lỗi trò chơi và nâng cấp trò chơi, đến đây hy vọng các bạn đã tạo được trò chơi như ý muốn. Giờ làm sao để chia sẻ trò chơi của bạn cho người khác chơi hay trình chiếu trò chơi đây? Bạn hãy thực hiện như sau nha. Ở phía trên góc phải màn hình, bạn click vào Dùng trong thiết kế. Có hai lựa chọn xuất trò chơi phổ biến. Thứ nhất là bạn có thể chọn chế độ thuyết trình. Khi đó, Canva sẽ tự chuyển trò chơi của bạn vào giao diện một bài thuyết trình. Giờ bạn có thể tạo bài giảng của bạn và sử dụng trò chơi như một hoạt động ôn tập củng cố khi đang giảng bài. Để xem thử trò chơi hoạt động thế nào thì bạn chọn nút thuyết trình và bấm bắt đầu thuyết trình. Ví dụ khi giảng bài xong, bạn có thể chuyển đến slide trò chơi này cho học sinh chơi để ôn tập luôn. Rồi giờ nếu như bạn không tổ chức trò chơi trên lớp mà muốn gửi link trò chơi cho học sinh tự chơi ở nhà thì sao? Khi đó bạn nên chọn xuất trò chơi dưới dạng trang web. Canva sẽ nhúng trò chơi vào định dạng biên tập web. Để trang web hoạt động, bạn bấm tiếp vào nút đăng trang web. Giờ bạn sẽ cần đặt tên tiền tố trong đường dẫn trang web trò chơi của bạn. Bạn đặt tên là gì cũng được, nhưng nhớ gọi chữ cái không dấu nha. Khi bạn thấy có thông báo lỗi màu đỏ là URL này không khả dụng, có nghĩa là tên miền này đã có ai đó sử dụng rồi. Bạn phải đặt một tên miền hoàn toàn khác hoặc là thêm số vào sau cho nó khác. Không thấy cảnh báo màu đỏ đó hiện lên nữa nghĩa là tên miền này chưa ai dùng nha. Ngoài ra mở rộng hơn thì ngoài lấy hậu tố tên miền mặc định của Canva như hiện tại, bạn có thể bấm ở đây để tùy chỉnh tên miền. Hai lựa chọn đầu tiên dành cho người đã có tên miền trang web riêng hay muốn mua từ Canva. Lựa chọn cuối là tạo một tên miền Canva theo tên của bạn. Nếu bạn muốn cá nhân hóa tên miền của bạn thì có thể làm thử nha. Nếu không thì cứ dùng như mặc định của Canva cũng không sao cả. Rồi giờ đừng đăng trang web vội mà hãy chọn bấm vào cài đặt. Điền mô tả giới thiệu trang web trò chơi của bạn. Bật cài đặt có cho nó hiển thị khi người ta tình cờ tìm kiếm trò chơi của bạn trên Google không? Có muốn bật mật khẩu cho trò chơi không? Bạn nhớ chắc chắn là tính năng đổi cỡ trên thiết bị di động này phải được bật lên nha. Ngoài ra bạn cũng nên bật tính năng bảng xem trước liên kết mạng xã hội lên. Khi bạn chia sẻ link trò chơi cho người khác, nó sẽ hiện một màu xám xịt như thế này. Nhìn không đẹp mắt chút nào đúng không? Vậy nên bạn nên chụp lại một khoảnh khắc đẹp trong trò chơi, rồi bấm vào ký hiệu này, tải thumbnail hình đại diện đó lên. Như vậy khi bạn chia sẻ liên kết trò chơi qua tin nhắn hay Facebook, nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn á. Rồi giờ bạn mới bấm tiếp tục đăng, rồi chọn đăng. Chúc mừng bạn, giờ trang web trò chơi của bạn đã sẵn sàng để chia sẻ và lan tỏa. Bạn hãy bấm sao chép liên kết để lưu lại link và gửi link cho người khác vào chơi nhé. Khi bấm vào link của bạn, người chơi sẽ được chuyển ngay đến giao diện trò chơi mà không cần phải đăng nhập, vẫn có thể bắt đầu chơi ngay luôn. Bạn lưu ý là Canva cũng như Google Gemini hiện tại đều không lưu được thông tin và kết quả của người chơi để cho bạn theo dõi và thống kê đâu nha. Đến đây, qua rất nhiều ví dụ và hướng dẫn chi tiết từ prompt đến cách tạo trò chơi và các mẹo hữu ích, mình hy vọng bạn đã tự tin để dùng Canva Code tạo ra bất cứ trò chơi nào cho chủ đề hay nội dung nào mà bạn muốn thực hiện thật hấp dẫn và hiệu quả. Ngoài Canva thì còn có công cụ khác là Gemini, cũng cho phép bạn ra lệnh tạo trò chơi một cách tự động và nhanh chóng như vậy. Nếu quan tâm, bạn hãy xem lại video hướng dẫn dùng Google Gemini của mình nha. Mỗi công cụ sẽ có các đặc điểm riêng, giới hạn riêng và cũng tạo ra kết quả khác nhau luôn. Lưu ý là cả hai đều có hạn chế nhất định nếu bạn muốn tạo trò chơi quá phức tạp hay yêu cầu về hình ảnh đồ họa quá cao. Nhưng với nhu cầu tạo trò chơi giáo dục hay học tập, đây là hai công cụ cực kỳ tiện lợi và tuyệt vời rồi. Chúc các bạn thực hiện được trò chơi như mong muốn. Nếu đã tạo được thành phẩm, hãy khoe cho mình xem. Và có câu hỏi gì thì để lại ở phần bình luận của video nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.